Trung Quốc tập trận tấn công cách Đài Loan 300 km, thề nghiền nát thế lực ly khai. Cũng tại Trung Quốc, xe buýt bị lũ cuốn xuống sông khiến 13 người tử nạn. Lời kể một cựu quản giáo ở Tân Cương, phàm nhân không được đối xử như con người. Giới phân tích lại xôn xao về diện mạo khác lạ của ông Kim Jong-un. Mỹ khởi tố hai vợ chồng bán bí mật tàu ngầm hạt nhân. Canada giật mình thức giấc vì thiên thạch rơi xuống giường. Phản ứng nhanh, cảnh sát tuần tra Mỹ thoát chết trong gang tấc. Vết đen mặt trời, báo hiệu bão địa tường sắp tấn công trái đất. Theo thông báo của VOA, cuộc tập trận mới đây ở Phúc Kiến bao gồm quân xung kích, đặc công và các chuyên gia hàng hải. Các lực lượng của VOA chia làm nhiều nhánh quân khác nhau để bao vây bờ biển. Cuộc tập trận dường như chỉ gồm số lượng binh sĩ tương đối ít. Nhóm quân này đi trên thuyền nhỏ tiếp cận bờ biển, rồi ném lựu đạn khói, xuyên thủng hàng rào thép gai và đào chiến hào trên cát. Bầu trời quang đãng, mặt biển yên lặng, chứng tỏ cuộc tập trận không thể diễn ra vào hôm thứ Hai, vì khi đó miền Nam Phúc Kiến bị ảnh hưởng bởi cơn bão di chuyển giữa Đài Loan và Philippines. Cuộc tập trận có lẽ xảy ra hồi cuối tuần trước. Ngay sau cuộc tập trận, nhật báo của quân đội Trung Quốc BOA Daily hôm 12 tháng 10 tuyên bố sẽ nghiền nát mọi thế lực đòi ly khai ở Đài Loan. Họ còn khẳng định Trung Quốc đủ tự tin và năng lực ngăn chặn thế lực nước ngoài can thiệp ở Đài Loan. Sáng hôm qua ngày 11 tháng 10 ở tỉnh Hà Bắc, miền Bắc Trung Quốc, một xe buýt bất ngờ trượt khỏi cây cầu bắc ngang sông, hậu quả khiến trần xe vỡ nát, 13 người thiệt mạng và một người khác mất tích. Cơ quan ứng phó khẩn cấp tỉnh Hà Bắc cho biết có 51 người trên xe khi phương tiện đi qua cầu Wanmu rồi rơi xuống sông Đô Hà ở huyện Bình Sơn vào lúc 7 giờ sáng. Vị trí tai nạn cách trung tâm Thạch Gia Trang, thủ phủ của tỉnh Hà Bắc khoảng 40 km. Cây cầu vốn đã nửa chìm nước nổi khi ở đập Gan Nang ở thượng nguồn xả lũ trong nhiều ngày gần đây. Chiếc xe buýt gặp nạn trong lúc chở công nhân đến nhà máy thép gần đó và có 37 người đã được giải cứu. Xe buýt được trục vớt vào sáng cùng ngày. Với trần xe bị tàn phá nghiêm trọng, tài xế đã bị cảnh sát bắt giữ. Gần đây, huyện Bình Sơn hứng chịu mưa lũ hoành hành, gây sạt lở và đường xá sụt lún. Gan Nang, hồ chứa lớn nhất do tỉnh Hà Bắc quản lý, đã ghi nhận mực nước dâng lên cao nhất trong năm nay vào hôm 9 tháng 10. Vì vậy, cho xả lũ khiến nước ào ạt tràn về hạ lưu. Như đã đưa tin, Trung Quốc lại đối diện được lũ nghiêm trọng trong tháng 10, với nơi chịu thiệt hại nặng nề nhất là tỉnh Sơn Tây. Một người Trung Quốc rời khỏi đất nước đã kể với đài Sky News của Anh về số phận bi thảm của hàng vạn người, thậm chí hàng triệu người bị giam giữ trong các trại tập trung ở khu tự trị Tân Cương, nơi sinh sống chủ yếu của người thiểu số Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ. Người đàn ông họ Giang khẳng định là cựu cảnh sát ở Tân Cương, từng tham gia di lý hàng trăm người ở Trung Quốc về lại khu tự trị bằng xe lửa chở hàng. Theo lời kể, có một đợt tàu hàng chở khoảng 500 người Tân Cương xa xứ bị bắt trở về. Trong suốt cuộc vận chuyển dài khoảng 2 ngày, chúng tôi không cho họ ăn và chỉ cho uống nước bằng nắp chai. Họ cũng không được đi vệ sinh để đảm bảo trật tự. Sau 2 ngày như vậy, khoảng 500 người đã đến Tân Cương. Hình ảnh quay từ trên cao được công bố năm 2019 cho thấy những tù nhân Duy Ngô Nhĩ bước ra khỏi một đoàn tàu, bị bịt mắt và gông cùm, đầu tóc bị cạo sạch. Ông Giang nói video cho thấy những phạm nhân mặc đồng phục khác nhau, có lẽ họ bị chuyển từ nhiều nhà giam đến một trại tập trung lớn hơn. Ông Giang nói có rất ít bằng chứng còn giữ lại về cuộc sống khốn khổ của phạm nhân ở Tân Cương. Tuy nhiên, ông kể rằng bên trong cái gọi là trung tâm giáo dưỡng, quản ngục đã thẳng tay đánh đập, nhiều người đã tử vong. Quản ngục không đối xử với phạm nhân như con người, họ làm nhiều điều mà người ta không thể làm với đồng loại của mình, ông Giang kể. Ông nói thêm, bản thân vốn là nhà điều tra hình sự trước khi chính phủ Trung Quốc điều động một lượng lớn cảnh sát trên cả nước đến khu tự trị theo chương trình giúp đỡ Tân Cương. Chương trình bao gồm hàng ngàn cảnh sát có vũ trang bị điều chuyển công tác. Ông Giang kể tiếp, khi tôi đến Tân Cương năm 2018, đã có hơn 900.000 người Duy Ngô Nhĩ bị bắt với lý do như nói điều gì đó sai trái theo quan điểm chính quyền Bắc Kinh. Họ được gửi đến trung tâm giáo dưỡng để kiểm soát. Người dân ở Tân Cương sống dưới sự giám sát liên tục và gắt gao cả về thể chất lẫn tinh thần. Ông Giang rời Trung Quốc vào năm 2020, cho biết lý do là các giá trị sống của tôi đã sụp đổ. Tôi không còn biết đâu là đúng, đâu là sai nữa. Tôi không sợ nguy hiểm, tôi đã nhìn thấy đủ sự sống và cái chết. Tôi đã nhìn thấy nhiều tử thi ở Tân Cương rồi. Việc nói ra trước truyền thông là cách tôi giải thoát bản thân mình, trích lời ông Giang cho biết với Sky News. Tại một cuộc họp báo ở Bắc Kinh, Sky News đã đặt câu hỏi với quan chức chính phủ Trung Quốc về những lời kể của ông Giang.
Đáp lại, Elisan Anazat, phát ngôn viên chính quyền Tân Cương khẳng định, Trung Quốc là đất nước được điều hành bởi luật pháp, cảnh sát xử lý các hành vi phạm tội theo luật và luật cấm giam giữ trái phép hay tra tấn để ép cung. Cảnh sát phải bảo vệ quyền lợi chính đáng của nghi phạm. Vì vậy, những lời nói của người tự xưng là cựu cảnh sát, bao gồm việc không cho đi vệ sinh hay không cho ăn uống, thực chất là không tồn tại. Trước đó, chính phủ Trung Quốc đã gọi các cáo buộc về vi phạm nhân quyền ở Tân Cương là lời nói dối thế kỷ. Họ kiên quyết cho rằng người dân khu tự trị này sống cuộc đời ấm no và hạnh phúc. Cựu Tổng thống Donald Trump hôm 9 tháng 10 cho rằng Thượng nghị sĩ Mitch McConnell không có can đảm để thách thức kết quả bầu cử năm ngoái. Ông Trump phát biểu trước đám đông ở bang Iowa. Mitch McConnell đáng lẽ nên thách thức kết quả bầu cử vì khi đó chúng ta có nhiều nguồn lực để làm như vậy. Ông Trump lặp lại cáo buộc chiến thắng bầu cử ngày 3 tháng 11 bị nhóm của đối thủ Joe Biden đánh cắp. Đồng thời, cựu Tổng thống cho rằng ông Mitch McConnell giành được vị trí lãnh đạo đảng Cộng hòa ở Thượng viện chỉ vì đã vận động được nhiều tiền và đưa chúng cho các thượng nghị sĩ. Đó là thứ duy nhất mà ông ấy có. Những tháng gần đây, ông Trump nhiều lần chỉ trích chính quyền Tổng thống Biden về khủng hoảng người di cư và gói đầu tư cơ sở hạ tầng. Ông Trump cũng ẩn ý về khả năng tái tranh cử năm 2024 nhưng chưa chính thức công bố chiến dịch. Trong một bài phỏng vấn, cựu Tổng thống ngầm bày tỏ sẽ hạ bệ ứng viên tiềm năng là Thống đốc Florida, Ron DeSantis và những đối thủ khác. Lãnh đạo Kim Jong-un gây chú ý trên trường quốc tế khi phát biểu nhân dịp thành lập đảng cầm quyền Triều Tiên vào hôm 10 tháng 10. Những người theo dõi sát tình hình Bình Nhưỡng đã nhận ra ông Kim mặc trang phục khác với thường ngày. Ông mang tất đen và đi giày sandal, còn bộ vest dường như rộng hơn vì nhà lãnh đạo có vẻ tiếp tục sụt cân. Colin Quico, chuyên viên phân tích của đài NK News ở Seoul, đặt vấn đề tại sao lãnh đạo Kim đã có lần đầu tiên mang giày sandal tại sự kiện quan trọng. Nếu chỉ vì thích hoặc sự tiện lợi thì không có gì đáng bàn. Tuy nhiên, chưa thể loại trừ khả năng ông Kim đang muốn bảo vệ sức khỏe bản thân cẩn trọng hơn. Ông ấy đã sụt hàng chục ký trong thời gian ngắn vào tháng 5. Ông ấy dường như tăng cường cảnh giác với COVID-19 hoặc gặp vấn đề sức khỏe nào đó, trích lời chuyên gia Quico nhận định. Sự lựa chọn trang phục của ông Kim luôn là chủ đề đáng quan tâm của giới phân tích tình hình Triều Tiên, vì chi tiết tưởng chừng nhỏ nhặt này có thể cung cấp manh mối về sức khỏe của ông Kim, vốn là chuyện quốc gia đại sự được bảo mật kín kẽ. Trong bài phát biểu hôm Chủ nhật, lãnh đạo Triều Tiên kêu gọi các quan chức tập trung cải thiện đời sống của người dân khi đối diện với tình cảnh kinh tế thảm khốc. Jonathan Taubey, kỹ sư hạt nhân thuộc Hải quân Mỹ và vợ Diana mới đây đã bị buộc tội bán thông tin mật về tàu ngầm hạt nhân cho nước ngoài. Cục điều tra liên bang FBI đã phát hiện hai vợ chồng tuồn dữ liệu bí mật cho cơ quan tình báo nước ngoài chưa xác định vào năm ngoái, theo thông báo từ Bộ Tư pháp. Nhân viên FBI đã giả làm người mua thông tin từ nước ngoài và thỏa thuận thanh toán 100.000 đô la bằng tiền điện tử, nhờ đó bắt quả tang hành động của vợ chồng kỹ sư. Hồ sơ trình tòa án cho biết kỹ sư Jonathan từng giấu một thẻ nhớ kỹ thuật số chứa thông tin nhạy cảm về cảm biến của tàu ngầm hạt nhân trong nửa chiếc bánh sandwich Vesper đậu phộng. Sau đó, tay kỹ sư giả vờ làm rơi chiếc bánh ở bang Tây Virginia, trong khi vợ của ông này có mặt để cảnh giác xung quanh. Một lần khác, hai vợ chồng phối hợp giấu thẻ nhớ vào gói kẹo cao su và bị FBI bắt quả tang. Hai vợ chồng sẽ bị khởi tố do vi phạm đạo luật năng lượng nguyên tử. Phiên điều trần đầu tiên sắp diễn ra vào hôm nay ngày 12 tháng 10 theo giờ Mỹ. Chính quyền đảo La Palma, Tây Ban Nha hôm 11 tháng 10 ban hành các lệnh phong tỏa mới sau khi dung nham núi lửa nóng hơn 1.200 độ C đã thiêu cháy một nhà máy xi măng và nhiều công trình khác, tạo nên một đám mây khói khổng lồ. Giới chức liên tục đo lường chất lượng không khí để xác định có nguy hiểm cho người dân hay không. Trong khi đó, một ủy ban đặc biệt theo dõi dòng chảy dung nham mới cũng đang tiến ra Đại Tây Dương và chỉ còn cách biển 300 mét. Theo video do Viện Khai thác mỏ và Địa chất Tây Ban Nha công bố, dung nham núi lửa vào đầu tuần này tiếp tục chảy cuồn cuộn từ sườn núi. Khối lượng dung nham nóng chảy có lúc tương đương với tòa nhà 3 tầng. Bãi đỗ xe của một cơ quan chính quyền đã mở cửa cho người dân đến trú ẩn. Từ khi thức giấc hôm 19 tháng 9, núi lửa đã liên tục phun trào dòng dung nham khổng lồ, bao phủ diện tích gần 600 hectare, hủy hoại gần 1.200 công trình và hàng loạt trang trại của người dân. Một phụ nữ Canada may mắn thoát nạn khi đang ngủ thì mảnh thiên thạch từ trên trời xuyên thủng nóc nhà rơi trúng gối nằm. Sự việc xảy ra ở thị trấn Golden, miền đông nam tỉnh British Columbia vào hôm 4 tháng 10. Lúc đó, Ruth Hamilton đang ngủ thì nghe tiếng động mạnh và cảm thấy có mảnh vỡ bắn vào mặt. Cô cho biết tôi ngồi dậy, bật đèn và không hiểu chuyện quái gì đã xảy ra. Nhận được điện thoại cầu cứu, cảnh sát đến nhà người phụ nữ và cho rằng vật thể lạ xuất phát từ công trình đang xây dựng lân cận. Chủ nhà kể tiếp,
Chúng tôi gọi điện cho dự án công trình Canyon và hỏi họ có vụ nổ nào hay không. Họ bảo không, nhưng tối qua nhìn thấy một tia sáng vụt ngang bầu trời kèm theo vài tiếng nổ. Người phụ nữ và cảnh sát nghe vậy mới đoán được sự việc. Các cháu của bà nghĩ rằng viên thiên thạch có vẻ ngầu nên họ sẽ giữ nó lại làm kỷ niệm. Một tai nạn hy hữu vừa xảy ra tại một công viên giải trí ở tỉnh Hyōgo, miền Tây Nhật Bản cuối tuần qua, khiến cho 6 người rơi từ tầng 3 xuống tầng 2 với độ cao khoảng 2,4 mét. Thời điểm xảy ra sự cố là khoảng 2 giờ chiều Chủ nhật ngày 10 tháng 10 và không có người tham gia khác ở tầng 2. Ghi nhận từ cảnh sát cho biết cả 6 người đều bị thương, trong đó một nam thanh niên 24 tuổi và một phụ nữ 27 tuổi đều đến từ tỉnh Osaka, đã bị gãy xương chậu. Rất may là 4 người còn lại, bao gồm một bé gái 7 tuổi và một bé gái 1 tuổi, đều chỉ bị thương nhẹ. Được biết, tai nạn xảy ra tại tòa nhà trò chơi mê cung được xây bằng gỗ, hoạt động từ tháng 4 năm 2013, kể từ khi công viên mở cửa vào tháng 7 năm 2000. Đại diện công viên cho biết việc kiểm tra an toàn của các điểm tham quan hay trò chơi đều được tiến hành hàng ngày. Vào Chủ nhật, khoảng 2.000 người đã đến thăm công viên. Tuy vậy, sau khi xảy ra sự cố, khu vực trò chơi mê cung cũng đã bị đóng cửa, nhưng công viên này tiếp tục hoạt động. Đầu tuần này, cảnh sát đã bắt đầu cuộc điều tra nghi vấn có sơ suất trong khâu kiểm tra quản lý và công viên sẽ bị buộc phải đóng cửa từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 10. Không thể phanh kịp, chiếc sedan lao thẳng vào ô tô phía trước ngay giữa đường cao tốc bang Florida, Mỹ vào hôm 7 tháng 10. Lúc đó, ô tô kia bị bể bánh và tài xế cùng cảnh sát giao thông đang kiểm tra tình hình. Tuy nhiên, khi nghe tiếng rít của chiếc sedan vang vọng từ xa, họ đã phản ứng nhanh và nhờ đó thoát nạn trong gang tấc. Video của cảnh sát ghi lại trọn vẹn khoảnh khắc nguy hiểm này. Cảnh sát không bị thương, còn tài xế của chiếc xe bị tông trúng có vài vết trầy xước nhẹ. Sau cú đâm trực diện, tài xế chiếc sedan lùi lại và lái đi mất dạng. Cảnh sát thông báo đang tìm kiếm người này. Đoạn video ghi lại cảnh cơn bão lớn ập vào một ngôi nhà ở thành phố Norman, bang Oklahoma. Tiểu bang cảnh báo nhiều trận lốc xoáy có thể diễn ra. Trong khi đó, ở nhiều nơi thuộc Texas đã hứng chịu mưa lớn trút xuống. Bầu trời Đại Tây Dương cũng vần vũ những đám mây bão đang kéo về thành phố Marathon, bang Florida. Đợt mưa bão đã khiến hãng hàng không Southwest Airlines hủy bỏ ít nhất 30% chuyến bay vào hôm Chủ nhật, đánh dấu vụ đình chỉ bay nghiêm trọng ngày thứ hai liên tiếp. Các vết đen mặt trời có thể được quan sát vào hôm 11 tháng 1 từ một khu vực trên quần đảo Canary của Tây Ban Nha, báo hiệu một cơn bão địa từ sắp tấn công trái đất. Cơn bão từ này có cường độ 1 hoặc 2 trên thang đo 5 cấp, với cấp 5 là mạnh nhất, theo đánh giá của Cơ quan Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ. Theo Reuters, khá đông du khách đang tập trung tại điểm ngắm cảnh Ronda của Tây Ban Nha để quan sát mặt trời. Viện Địa lý Quốc gia Tây Ban Nha cho biết, bão địa từ có thể làm nhiễu loạn từ trường trái đất trong vài giờ hoặc vài ngày. Bão địa từ hình thành do sự gia tăng đột ngột của các phân tử phát ra trong tia sáng mặt trời, chạm tới từ quyền, từ đó gây nhiễu loạn từ trường trái đất. Do hiện tượng này, các vệ tinh liên lạc, hệ thống định vị và điều hướng có thể bị ảnh hưởng. Đầu tuần này, hãng dược AstraZeneca của Anh cho biết loại thuốc phòng ngừa và điều trị COVID-19 của họ đang thử nghiệm giai đoạn cuối trong việc làm giảm nguy cơ mắc bệnh nặng hoặc tử vong vì virus SARS-CoV-2. Đây là loại thuốc được dùng qua đường tiêm với liệu pháp kháng thể làm giảm 50% nguy cơ mắc bệnh COVID-19 với tình trạng nặng hoặc tử vong ở những bệnh nhân tự chữa trị tại nhà đã xuất hiện các triệu chứng trong 7 ngày hoặc ít hơn. Loại thuốc mới này của hãng AstraZeneca sẽ đưa các kháng thể vào cơ thể người và tồn tại trong nhiều tháng, từ đó giúp chống lại virus trong trường hợp bị lây nhiễm. Trong khi đó, vaccine AstraZeneca được sử dụng trên khắp thế giới lại có cơ chế dựa vào hệ thống miễn dịch có sẵn của con người để phát triển các kháng thể mục tiêu và các tế bào chống virus. Sự khác biệt này sẽ tạo ra một loại thuốc ngừa và điều trị COVID-19 phù hợp cho những bệnh nhân có kháng thể yếu, không đủ phát huy tác dụng của vaccine AstraZeneca. Cuộc thử nghiệm đang được hãng dược Anh tiến hành ở 13 quốc gia và có sự tham gia của hơn 900 người trưởng thành. AstraZeneca hiện cũng đã yêu cầu phê duyệt khẩn cấp từ các cơ quan quản lý Hoa Kỳ để có thể sớm đưa thuốc COVID-19 tiêm mới của họ vào sử dụng. Ngư dân và cư dân của thị trấn ven biển Santa Fe ở Havana đang cùng hợp lực để bảo vệ lợn biển, một loài động vật biển đang trong tình trạng rất nguy cấp. Được biết, lợn biển có 3 loại được phân định dựa trên vị trí địa lý là lợn biển Amazon, lợn biển Mỹ hay còn gọi là lợn biển Tây Ấn Độ và lợn biển châu Phi. Loài lợn biển được bắt gặp tại thành phố ven biển ở Cuba chính là lợn biển Tây Ấn Độ. Lợn biển là một loại động vật có vú sống ở vùng nước nông, ở cả vùng nước mặn và nước ngọt, chủ yếu ở các cửa sông và các khu vực nhiệt đới khác.
Rất không may là loại lợn biển được coi như một món đặc sản tại các vùng mà nó sinh sống. Do vậy, những kẻ đánh bắt bất hợp pháp sẽ liên tiếp giăng lưới để bán kiếm lời. Điều đáng nói là lợn biển có đặc tính di chuyển chậm chạp nên số lượng lợn biển bị đánh bắt đã lên đến mức báo động. Trong khi đó, các chuyên gia coi lợn biển là viên ngọc quý của tạo hóa, giúp tạo nên sự đa dạng sinh học của biển cả. Theo các chuyên gia, lợn biển có tuổi thọ trung bình khoảng 35 năm và thường đạt trọng lượng lên tới 1.500 kg và chiều dài từ 4 tới 6 mét. Trong tiếng reo hò cổ vũ của đám đông, tay chơi mô tô mạo hiểm Katie Meyer đã phóng xe giữa hai tòa tháp đôi cao 30 tầng ở thủ đô Tallinn của Estonia vào hôm Chủ nhật, ngày 10 tháng 10. Hai tòa nhà thuộc khu phức hợp Tornieme cao 117 m và khoảng cách giữa chúng là 11 m. Với hệ thống dây buộc, nữ biker tăng hết tốc độ, bay vọt ra khỏi tòa nhà đầu tiên và đáp xuống thành công ở tòa nhà bên cạnh. Nữ tài xế 26 tuổi Meyer là một trong những tay lái mạo hiểm hàng đầu châu Âu, từng về thứ 6 trong cuộc tranh chức vô địch toàn châu lục vào năm 2017. Màn diễn biến mới đây diễn ra ở Tallinn, thủ đô của thành phố đông dân nhất, nằm ở phía bắc nước Estonia, bên bờ vịnh Phần Lan thuộc biển Baltic. Thành phố là trung tâm công nghiệp, tài chính và văn hóa của Estonia với dân số gần 440.000 người. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.